bạn. Hôm nay mục đích của Kim Anh quay clip á, không phải là giới thiệu sản phẩm mới gì đó, mà mục đích mà Kim Anh quay hôm nay á, thì muốn nói về cho các bạn biết là một số cảm nhận của Kim Anh về cái dòng sản phẩm Binature và những cái cảm nhận feedback của khách hàng sau một thời gian sử dụng Binature. Cái sản phẩm đầu tiên thì các bạn cũng đã quá rõ rồi ha, đó là Whitening X2. Mình đã giới thiệu cho các bạn trong đó cho những cái bài trước đó, đó là chiết xuất từ bột ngọc trai và sữa non. Thì thông thường sau một ngày dài về mình làm việc á, Kim Anh làm việc rất là mệt, và nhiều khi Kim Anh đi vòng vòng ngoài đường á, có công việc này kia, rồi về đến nhà buổi chiều á, các bạn biết là cái mùa hè này á, nắng rất là nóng, mồ hôi tiết ra nhiều nè, da bị sạm màu tối màu nè, rồi bã nhờn tiết ra nè, rồi nhiều khi mình bị nổi mụn nữa chứ. Cho nên là nhìn về nhà sau gương á, em thấy là cái da của mình nó rất là mệt mỏi, tối sạm màu đi. Thì cái Kim Anh mới đi vô nhà vệ sinh và Kim Anh lấy một ít bột ngọc trai ra và Kim Anh trộn lại với nước á, Kim Anh rửa lại cái da của mình á, thì ngay lúc đó thì cảm thấy là cái da của mình nó trắng mịn ngay lập tức luôn, giống như cái da của mình được tái sinh lại một lần nữa, nhanh chóng luôn, chỉ cần trong vòng có 3 phút thôi, đi ra là thấy cái da của mình khác hoàn toàn. Và cứ một tuần thì Kim Anh ủ với lại sữa non một lần, và khi mình rửa lại cảm giác chạm vào da rất là thích, nó mịn vô cùng, và những cái lỗ chân lông trên da của mình nó được xe khít lại, và bã nhờn hầu như nó được kiểm soát rất là tốt. Thì có một khoảng thời gian á, Kim Anh bị mụn rất là nhiều trên da. Nếu như một số bạn nào gặp Kim Anh ở ngoài, các bạn sẽ thấy là trên da Kim Anh vẫn có một số đốm đen do mụn để lại ở hai bên má, bên trán, ở cằm. Lúc trước là Kim Anh bị mụn rất là nhiều ở vùng trán nè, hai bên má nguyên một dải đây luôn ha, ở cằm ở đây nữa. Thì Kim Anh ngày nào Kim Anh cũng rửa mặt bằng cái bột ngọc trai và tuần nào cũng ủ. Thì chỉ cần sau 2 tuần thôi thì cái da của Kim Anh nó dịu mụn lại, và nó gom những cái cồi mụn lại, và từ đó nó giảm hẳn mụn luôn, rất là hiệu quả. Ông xã của Kim Anh rất là thích cái dòng sản phẩm Whitening X2 này, ngày nào cũng lấy ra xài hết trơn á, lấy ra xài rửa mặt rồi trộn với lại cái sữa non á, ngày nào cũng đắp mặt á. Thì ông xã Kim Anh mới nói là da của anh trước đây có rất là nhiều mụn cám và mụn đầu đen, và sau khi mà xài cỡ chừng 1 tuần thôi là tất cả những cái loại mụn cám và mụn đầu đen nó đều được loại bỏ rất là hiệu quả, và không còn những cái tình trạng là mụn cám, mụn đầu đen xuất hiện trên mặt nữa. Đó thì đó là một số những cái feedback cảm nhận của Kim Anh, ông xã Kim Anh, và thậm chí những khách hàng của Kim Anh sử dụng họ rất là thích, và họ phản hồi lại là cái sản phẩm thì sử dụng rất là dịu da, rất là mát da và trắng mịn trên da, và thấy cái sắc tố cải thiện da rất là hiệu quả. Sau một thời gian sử dụng 1 tuần á, thấy cái da cải thiện rất là hiệu quả, mà mụn giảm hẳn luôn, mụn đầu đen, mụn cám, rồi mụn viêm, những người mà bị mụn viêm trên da đó cũng sẽ giảm, và đồng thời kiểm soát cái lượng nhờn rất là tốt trên da. Thì Kim Anh hy vọng là sau cái phần mà chia sẻ về cái sản phẩm Whitening X2 này thì các bạn sẽ biết là mình sẽ sử dụng sản phẩm như thế nào đối với những loại da, những tình huống da như thế nào, tình trạng da của mình như thế nào. Thì hy vọng là các bạn sẽ giúp cho các bạn được cải thiện da một cách hiệu quả hơn và nhanh chóng hơn. Cảm ơn các bạn.